có một đường này, nhất tâm niệm Phật khó gì thoát ra. Vậy khuyên phải niệm Di Đà hồng danh, sáu chữ thật là rất cao. Hay trừ tám vạn đần lao, thâm thiền quán tưởng pháp nào cùng thua. Di Đà xưa cũng là vua, bỏ ngôi bỏ nước vô chùa mà tu. Xét ra từ kiếp đã lâu, hiểu là pháp tạng tỳ kheo đó mà. Trong khi ngài mới xuất gia, 48 nguyện phát ra một lần. Nguyện nào cũng lắm hoài thần, nguyện nào cũng trọng về phần độ sanh. Vì thương thế giới bất bình, nên chỉ đầu Phật mà đành bỏ ngôi. Thầy là bảo tạng Như Lai, bạn là bảo hai tức ngài Thích Ca. Thích Ca nguyện độ ta bà, Di Đà nguyện mở cửa nhà lạc ban. Mở ao chính phẩm sen vàng, xây thành ba thao đổ đàn thất trân. Lưu ly quả đất sáng ngần, lầu châu các ngọc mười phần trang nghiêm. Quả trời rơi cả ngày đêm, có cây rất bao, có chim rất kỳ. Lạ lùng cái cảnh phương Tây, mười phương cõi Phật cảnh nào cũng thua. Phong quang vui vẻ bốn mùa, nước reo pháp Phật gió cua nhà trời. Di Đà có thể một lời mở ra cõi ấy tiếp người vạn sanh. Mười phương ai phát lòng lành, nhất tâm mà niệm hồng danh của ngài. Hằng ngày trong lúc hôm mai, niệm từ mười tiếng đến vài ba trăm. Khi đi khi đứng khi nằm, chuyên trì niệm Phật lòng chăm phát nguyện. Nguyện sanh về cõi Bảo Liên, là nơi cực lạc ở miền Tây Phương. Đến khi thọ mạng vô thường, thì ngài phóng ngọn hào quang rước liền. Biết bao phước đức nhân duyên đã về cực lạc, còn phiền não chi. Sự vui trời cũng chẳng bì, đêm đêm thông thả ngày ngày vui chơi. Sống lâu kiếp kiếp đời đời, không già không chết không dời đi đâu. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật. Nguyện sanh Tây Phương Tịnh Độ Trung, cửu phẩm Liên Hoa Di Phủ Màu. Hoa khai kiến Phật ngộ vô sanh, bất thối Bồ Tát Di Bạn Lự.
nguyện vì tự công đức phổ cập nhất tiết ngã đăng giữ chúng sanh giai cộng thành Phật đạo từ quy Phật đương nguyện chúng sanh thể giải đại đạo phát vô thượng tâm từ quy pháp đương nguyện chúng sanh thâm nhập kinh tàng trí huệ như hải từ quy tăng đương nguyện chúng mà sanh thông lý đại chúng nhất thiết vô ngại A Di Đà Phật thân kim sắc tướng hào quang minh minh vô đẳng đẳng luân luân bạch mạnh hào quyền chuyển ngũ tu di cám một trần thanh tử đại hải quan trung trung quá phật phật vô số ức quá bồ tát chúng chúng diệt vô biên tử thập thập bát bát nguyện độ chúng dùng mà sanh cửu phẩm phẩm hàm linh linh đẳng đẳng bị ngàn nam mô tây phương cực là thế giới đại từ đại bi tiếp tim dần dần đạo sư A Di Đà Phật Phật Nam Mô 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 A Di Đà Phật Nam Mô A Di Đà Phật Phật Nam Mô A Di Đà Phật Phật Nam Mô A Di Đà Phật Nam Mô A Di Đà Phật Phật Nam Mô A Di Đà Phật Phật Nam Mô A Di Đà Phật Nam Mô A Di Đà Phật Phật Nam Mô A Di Đà Phật Phật Nam Mô A Di Đà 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 Phật Nam Mô A Di
Di Đà Phật. Nam mô A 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 Di Đà Phật.
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật.
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật.
Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Nam Mô A Di Đà Phật.
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam
Đà Phật Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Nam Mô A Di Đà
Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, Phật thân thân kim ma sát sanh tướng hào quang minh minh vô đẳng đẳng luân luân bạch bạch hào uyên chuyển ngũ tu hòa di cám một một trần trần thanh thanh tử đại hài quan trung trung quá phật phật vô số ức quá bồ tát tăng chúng chúng diệt vô biên tử tử thập thập bát bát nguyện độ chúng dùng mà sanh sanh cửu phẩm phẩm hàm linh linh đẳng đẳng bị ngàn nam mô tây phương cực cực là thế giới đại từ đại bi tiếp tim dần dần đạo sư A Di Đà Phật, Nam Mô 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 A Di Đà Phật, Nam Mô
Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Nam
Đà Phật, Nam Mô A Di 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 Đà
Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô
Phật Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Nam Mô A Di Đà Phật.
Phật Nam Mô A Di Đà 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 Phật Nam Mô
Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam Mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Phật thân thanh tịnh tở lưu ly, Phật diện du như mang nguyện quy. Phật tại thế gian thường cứu khổ, Phật tâm tâm vô sư bất từ bi. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Vô Lượng Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Vô Biên Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Vô Ngại Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Vô Đối Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Diệm Vương Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Thanh Tịnh Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Quang Hỷ Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Trí Huệ Quang Như Lai. Chí tâm tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Năng Tư Quang Như Lai.
chí tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Bất Đoạn Quang Như Lai. Chỉ tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Vô Sinh Quang Như Lai. Chí tâm đảnh lễ Nam Mô An Dương Quốc Cực Lạc Giới Di Đà Hải Hội Siêu Nhật Nguyệt Quang Như Lai. Niệm Phật công đức thù thân hành vô biên thân phước giai hồi hương phổ nguyện pháp giới chư chúng chúng sanh tóc vàng vô lượng quang Phật sát nguyện tiêu tam chướng những trừ phiền não nguyện đắc tâm trí huệ chân minh liều phổ nguyện tội chướng những tất tâm tiêu trừ thế thế thường hành hành bồ tát bản đạo nguyện sanh sanh Tây Phương tình tịnh độ trung nung cửu phòng liên hoa di bổ màu hoa khai kiến Phật Phật ngộ vô sanh sanh bất tận thối Bồ Tát tận di bản lư nguyện di tự công đức phổ cập mơ nhất nhân tiết ngã đánh giữ chúng nhung sanh sanh giai cộng đồng thành Phật đạo từ quy y Phật đương nguyện chúng nhung sanh sanh thể giải đại đạo phát thành vô thượng tâm tâm từ quy y pháp mà đường nguyện chúng dùng mà sanh sanh thâm nhập nhập kinh tàng trí huệ như đại từ quy tăng đường nguyện chúng dùng mà sanh sanh thông thông lý đại chung chúng nhớ nhớ thiết vô ngày nguyện đem công đức đức này hướng về khắp khắp tất tất cả đệ tử và chúng chúng sanh sanh đều trọn thành Phật đạo. Thank you.